Chào các bạn, hôm nay mình sẽ nấu một bữa cơm của gia đình Việt Nam cho các bạn coi nha. Đầu tiên chúng ta sẽ có những thức ăn như thế nào. Đây, xương để nấu với canh củ quả. Và đây là thịt để kho cùng với đậu khuôn ha các bạn ha. Đó. Bây giờ tôi sẽ bắt tay vào công việc nha. Những cái thức ăn vừa xong thì sẽ ăn kèm với cơm, tại vì món ăn chính của Việt Nam là cơm nhé các bạn nhé. Người Việt Nam thì không lúc nào mà không có gạo để nấu cơm hết. Đầu tiên là mình sẽ chuẩn bị nấu cơm bằng gạo này ha. Đó, gạo này bây giờ sẽ đem đi rửa sạch rồi cắm lên. Đây, khi các bạn đổ nước vô thì mực nước nó cao bằng một đốt tay này là chúng ta sử dụng để nấu cơm được rồi ha. Bây giờ ta sẽ cho nó vô nồi. Ây da. Đó. Đây được gọi là nồi cơm điện chuyên để nấu cơm. Nắp lại. Sau đó cắm điện lên. Và bật công tắc. Thì cỡ tầm 30 đến 45 phút sau cơm sẽ chín. Trong thời gian chờ đợi cơm chín thì tôi sẽ đi nấu ăn ha. Đầu tiên mình sẽ đem nguyên liệu đi rửa nhé. Vì nấu canh sẽ tốn thời gian hơn nên là sẽ rửa xương và rau củ quả để nấu canh trước. Đây là xương đầu heo nhé các bạn. Đây là củ quả để nấu cùng với xương. Sẽ đổ ra một cái đĩa khác. Sẽ lấy nước để nấu xương trước. Nấu xương rồi. Tiếp đến là rau củ quả. Và cũng đem củ quả đổ vào nồi xương luôn để cho củ quả và xương cùng đều với nhau. Đây là một số gia vị mà chúng tôi thường dùng. Giờ tôi sẽ nêm vô nồi canh này để cho gia vị ngấm vô xương và củ quả, đến khi ăn sẽ được ngon hơn đấy các bạn nhé. Đây là một chút muối. Một chút hạt nêm. Một chút mì chính. Và một chút đường. Ít hạt nêm nữa. Rồi. Giờ chúng ta sẽ đợi cho nồi nước này chín và sẽ có một nồi canh xương củ quả ha. Tiếp theo là rửa thịt để nấu cùng với đậu khuôn nha các bạn. Để có một món ăn mặn ha. Đây là đậu khuôn.
Mới chiên xong nên đang còn thấm. Chúng ta sẽ rửa sơ qua một lượt. Đây là hành dùng để phi thơm lên cùng với dầu, sau đó sẽ cho thịt vô. Bóc hết cả ngoài đi. Đây là hành ngò dùng để bỏ vô canh, rồi tôi sẽ nhặt sạch, sau đó thái nhỏ và để chuẩn bị khi nào canh chín sẽ bỏ vô canh ha. Đó, sau một lúc nấu thì củ quả đã nhừ hết rồi ha. Chúng ta đã có một nồi canh xương củ quả. Giờ tôi sẽ cho một ít hành ngò vô. Đó. Ok, giờ sẽ tắt bếp và nấu sang món ăn mặn nhé các bạn. Tiếp theo để nấu món thịt thì chúng ta sẽ cho dầu ăn vô trước. Cho vừa phải thôi nha các bạn, cho nhiều quá thì rất là béo. Rồi, đợi dầu nóng lên thì cho hành vô. Đó, các bạn thấy là dầu nóng, chúng ta cho hành vô và phi thơm lên nhá. Sau khi hành đã ra vàng rồi thì chúng ta sẽ đổ thịt vô nhá. Rồi các bạn nêm một chút gia vị vô ha. Cho một nước mắm nha các bạn, cho một ít nước mắm vô. Nước mắm này được ngâm từ cá ra ha. Cho một chút xíu vào trong thì nó sẽ rất ngon. Rồi chúng ta phải đảo rồi. Nếm thử đầu đũa. Nếu mà thấy vừa rồi thì các bạn bắt đầu cho đậu cuốn luôn. Rồi chúng ta sẽ cho đậu cuốn vào. Cho đậu cuốn vô thì đặn nhẹ thôi, xong rồi sẽ để đậu cuốn. Chút nước màu mà tôi đã chuẩn bị rồi sẽ để vào đây cho nó có màu đẹp hơn.
Bây giờ tôi sẽ cho thêm một ít hành ngò vô cho nó có màu sắc tuyệt vời. Ok, xong món ăn thứ hai. Sau khi nước ăn đã nấu chín thì chúng ta kiểm tra lại cơm đã lên đèn trên. Đây các bạn coi này, cơm đã chín rồi nhá. Đó, chúng ta phải đảo đều lên, giữ lên cái nồi đó. Đó, đảo đều lên như vậy. Đó, cơm chín rồi nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ xếp ra mâm. Đó, vậy là đã xong một mâm cơm của những người Việt Nam rồi nha các bạn nhé. Rất là đơn giản, có cơm, một món canh và một món mặn thôi ha. Mời các bạn bữa trưa vui vẻ nha.